kìa. Đợi ngủ này.
ấy. Đây là đâu nhỉ? Đây là đâu nhỉ? Sao mình ở đây? Sao mình không nhớ gì hết này? Ấy. Có ai không? Có ai ở đây không? Ấy. Sao mình không nhớ gì hết thế này? Mình là ai? Sao mình ở đây? Sao mình không nhớ gì hết này? Sao đầu mình đau thế? Không nhớ gì này. Có ai không cứu tôi với? Có ai không? Sao mình không nhớ gì hết thế này? Ai da.
Mình ngủ quên rồi, anh Tuấn mãi chưa về nhỉ? Giờ mới mấy giờ? Anh mãi chưa về, giờ không biết đi đâu. Giờ không biết mấy giờ mà anh chưa về. Điện thoại đâu? Điện thoại. Anh đang bảo chưa về. Trời không liên lạc được. Xin quý khách vui lòng gọi lại sau. Sao lại thế nhỉ? Anh bảo anh đang về, sao dạo chưa về? Đâu không biết. Thuê bao quý khách vừa gọi. Không này. Bây giờ không biết anh ấy đâu. Trời, tối nay mà anh chưa về, không biết đâu. Tối nay quá. Dạo chưa về thế này. Anh bảo đi lúc mà sao dạo chưa về. Điện bác Hàng xem. Bác Hằng à? Bác Hằng ơi, anh Tuấn đi bây giờ chưa đi về bác Tuấn ạ. Bác Hằng. Vâng, thế anh Tuấn có về trên đấy không bác? Không ạ? Sao nhỉ? Cháu, anh Tuấn lúc chiều đợi bảo là anh đang mua bánh xong rồi các thứ về bảo là cháu đợi anh Tuấn. Thế là bây giờ đợi chập tối rồi mà vẫn chưa thấy anh ấy về cơ. Vâng, cháu lo lắm bác ạ. Giờ không biết anh đi sợ có làm sao không lại ngã đâu không. Bây giờ mãi chưa thấy về. Vâng. Vâng. Vâng, cho bác xuống nhé. Cháu mình cũng sợ lắm. Vâng vâng. Đâu giờ chưa về anh. Về này. Ngã đâu mất. Ba, ăn cơm được không? Nó chưa, nó đang đợi anh Tuấn nhưng mà giá anh chưa về. Tuấn đã chưa về. Bác đi đâu?
Nó đi đâu mà vào chỗ để? Anh ấy nhận cháu bảo là đợi cháu ở nhà giờ chưa đi đâu. Thì chắc là cứ yên tâm, cứ đi ăn cơm trước thì có khi nó bận công việc nó chưa về thì cứ đi ăn cơm không phải chờ nó. Thế con có điện cho nó có nghe máy không? Cháu điện toàn thấy bao quá. Toàn thấy ba không được à? Vâng. Đi đâu mà không điện được? Mỗi lần nó đi làm thì điện là nó nghe máy, sao hôm nay lại không điện được? Vâng, cháu điện với cuộc toàn thấy bao. Đấy. Hay lại anh ấy ngã ở đâu má? Không biết thế nào. Không biết là hôm nó không là nó về tối muộn như thế này đâu. Hôm cứ sớm sớm mà nó đã về rồi, hôm nay sao lại về muộn thế mà chửa thế. Mà lại có điện mấy cuộc rồi nó không nghe máy. Cháu điện mấy cuộc nghe máy. Lúc chiều cháu điện thì anh bảo là anh đang về. Thế không phải lo, yên chí có khi hôm nay nó lại bận công việc gì đột xuất nên là nó lại chưa về thôi. Có khi lại điện thoại có khi lại hết pin chẳng hạn, lại không nghe được. Thế với yên chí không có vấn đề gì đâu nhé. Nếu có vấn đề gì thì nó sẽ điện về, không phải lo nhé. Rồi cứ đi vào rồi ăn cơm đi. Ăn cơm thì không phải chờ nữa, giờ muộn rồi. Tí thế nào nữa, không một lúc nữa có khi nó cũng về. Vâng. Yên chí không phải lo nữa. Lo tí nữa là nó khác về, không phải lo. Không phải nghĩ ngợi gì cả. Nghĩ nhiều là ảnh hưởng đến em bé. Cháu không ăn đâu, giờ cháu đợi anh Tuấn về. Thế cứ đi vào mà ăn cơm đi, không phải chờ nó. Muộn rồi còn chờ nó bao giờ. Cứ một lúc nữa nó tí nó về nó ăn sau được. Anh hứa bảo là tí anh có về có qua cho cháu. Thế nhưng mà chắc là nó lại bận công việc gì đột xuất, nó chưa về, chưa làm xong rồi nó chưa về được. Thì tôi cứ đi ăn cơm trước đi nhé. Không phải chờ nữa. Tí nữa nó về nó ăn sau. Đi vào ăn cơm đấy bọn. Đi vào ăn cơm, không phải chờ nó đi. Cháu không ăn đâu. Đi vào mà ăn cơm không có chờ nó đến bao giờ. Đi. Cháu chờ anh Tuấn. Đi vào ăn cơm không phải chờ, tí nữa nó về nó ăn sau được. Đi vào như là ngồi đây lạnh ảnh hưởng đến em bé. Đi ngồi đây mà ăn cơm. Thôi cháu không ăn. Ngồi đây mà ăn thì không ăn thì lại em bé thì lại suy nhiều cơ thể á. Cháu không ăn. Không ăn thì đi vào phòng nhà nằm nghỉ tí xong rồi tí nữa Tuấn nó về rồi ăn. Đi vào đây nghỉ. Đây nghỉ tí xong rồi tí nữa Tuấn nó về rồi ăn cơm. Mà giờ cứ chờ nó thì không ăn rồi đói thì làm nào. Nó nằm đây nghỉ tí. Cháu luôn lắm ạ. Thế không biết thế nào hôm nay nó lại giờ nó chiều về không biết. Nó lại có chuyện gì. Hôm nay cháu ôm người cháu cứ cảm thấy nó cứ lo lắng kiểu gì ấy bạn. Hay lại nó lại có chuyện gì. Mà lần cháu điện anh đấy cũng giờ anh tắt máy thế đâu. Nhưng mà thôi chắc là không có chuyện gì đâu, tôi cứ yên tâm nhé. Không phải lo cứ lo nghĩ rồi nó ảnh hưởng đến em bé đấy. Em bé này thì không được nghĩ ngợi nhiều. Nghĩ ngợi nhiều là nó ảnh hưởng đến em bé. Thôi cứ đi nằm xuống đây nghỉ một tí là dậy này, xong là Tuấn nó về. Nằm đây nghỉ. Thế nghỉ đi, nhắm mắt vào ngủ đi tí rồi tí dậy ăn cơm. Giờ cứ suy nghĩ nhiều rồi nó uống là ảnh hưởng đến em bé nhá, không được suy nghĩ. Cứ nhắm mắt vào rồi nghỉ đi tí xong rồi chắc là một lúc nữa là Tuấn nó về thôi nhá. Thế cứ ngủ.
lâu mà giờ chiều về không biết. Mọi ngày nó đi đâu thì tối nó bận nó không về, nó điện về mà sao hôm nay không thấy điện. Rồi ai điện cho thì lại không nghe máy. Không biết lại có chuyện gì xảy ra rồi không biết này. Đau quá. Đây ở đâu? Ấy, sao mình không nhớ gì hết thế này? Đây là đâu nhỉ? Ấy, sao mình không nhớ gì hết này? Sao mình ở đây nhỉ? Đây là cái gì đây? Sao mình có cái này? Cái này cái gì đấy? Đây là chỗ nào? Mình là ai? Nhà mình ở đâu? Sao mình không nhớ gì hết thế này?
Có ai ở nhà không ạ? Có ai ở nhà không? Cho tôi hỏi thăm với. Có ai ở nhà không, cho tôi hỏi nhỏ cái. Sao mình không nhớ gì hết thế này nhỉ? Mình là ai nhỉ? Tôi là ai? Sao tôi không nhớ gì hết thế này? Sao xe ô tô của ai đỗ kia? Mà không có người ở đây để mình hỏi thăm. Tạm thời không liên lạc được. Khi quý khách vui lòng gọi lại sau. Sao bà gọi còn thứ ba này? Thuê bao quý khách vừa gọi tạm thời không liên lạc được. Khi quý khách vui lòng. Anh đi đâu? Đi đâu mà gọi cho em giờ lo lắm anh. Đi đâu giờ chưa thấy về này. Thử đi đỡ Thái xem nào. Alo Thái ơi, em có gặp anh Tuấn từ hôm qua hôm nay không? Tôi nhìn thấy anh Tuấn ở đâu? Anh đi từ đâu từ hôm qua hôm nay rồi thấy về đâu? Chị điện toàn thuê bao thôi. Chỉ sợ anh đấy nhóm hay ngã ở đâu.
Không biết là chị cũng không biết, tại vì từ hôm qua hôm nay thì gọi toàn thuê bao máy thì toàn tắt máy hết, không gọi được liên lạc với anh đấy. Chờ đêm xem nào nhưng mà anh chưa về. Thôi nhá. Giờ anh ở đâu không gặp về với em, giờ em biết ở đâu được giờ. Em sốt ruột quá anh ạ. Anh bảo em đợi anh mà giờ em không thấy anh đâu. Anh đâu không thấy về. Anh biết em lo mẹ con em lo em không. Không được. Mình đi tìm người để hỏi thăm xem mình là ai mà đây là đâu. Trong này có người không? Có ai ở đây không? Làm ơn cho hỏi có ai ở đây không nhỉ? Có ai ở đây không? Có ai ở đây không ạ? Có ai ở đây không ạ?
Làm ơn có ai ở đây không ạ? Không có ai ở đây nhỉ? Có ai ở đây không ạ? Có ai đây không ạ? Sao không có ai ở đây nhỉ?
Sao mình không nhớ gì hết này? Tuấn hôm qua có về không? Đang khóc ở kia sao? Có chuyện gì không? Vâng. Sao ra đây ngồi khóc ở đây? Anh Tuấn đi chưa về bác. Cháu lo lắm. Cả đêm hôm qua nó không về à? Thế con đã điện cho nó chưa? Cháu sáng nay điện vừa điện rồi nhưng vẫn thuê bao ạ. Vẫn không được à? Thế con phải điện cho bạn bè nó hỏi xem thế nào. Cháu gọi cháu điện Thái nhiều xong Thái hay đi với anh Tuấn không bảo gì cũng không biết. Cháu hôm qua tối qua nhắn tin hỏi các anh ở công trình đấy, anh bảo Tuấn không đến lại không về lên. Không biết thằng ấy đi đâu mà lại đêm cả đêm không về.
thôi bác ơi, thì cháu đi tìm anh Tuấn xem nào. Giờ tìm thì biết nó ở đâu mà tìm đấy. Tốt nhất là con đi xem là những bạn bè thân thích của nó, có những đứa nào nó thân với nó thì con phải điện hỏi xem. Chứ giờ đi tìm thì biết nó ở đâu mà tìm. Giờ các anh ấy cũng bảo là anh không biết. Đấy, bác thấy nó hay chơi thân với thằng Huy ấy. Thế hay là con thử điện hỏi anh Huy xem. Vâng, cháu chưa điện cho anh Huy, anh chưa biết. Để cháu điện nào. Nhưng mà ở nhà cháu sốt ruột lắm bạn. Không biết thế nào, bác cũng sốt ruột lắm mà không biết thế nào ấy. Nó có đi qua đêm bao giờ đâu. Nếu nó ở công ty thì nó phải nó điện về nó báo, nhưng mà hôm nay lại không thấy nó bảo gì. Thôi để cháu thử điện cho Diệp xem nào. Thử điện xem. Hôm nay là nó lại về nhà trên. Diệp ơi, anh Tuấn có về trên nhà không? Không chị ạ. Anh không về à? Dưới đấy hả chị? Anh đi từ hôm qua hôm nay bảo anh từ hôm qua đã thấy về đâu. Thế chị gọi điện cho anh Tuấn chưa? Chỉ điện mấy cuộc của tuần thứ ba thôi. Thế ba không gọi được á? Không biết anh đi đâu hay là sợ bị sao. Anh bảo chị là đi đâu? Hôm qua anh có đi, có bảo gì với chị không? Anh chỉ bảo là đợi chị đang nấu cơm thì anh bảo đợi anh ấy về. Thì chị nấu xong rồi càng ngày còn đợi nhưng mà không thấy anh về. Có không gọi được á? Thế thôi nhé, để chị điện cho anh Huy xem nào. Cứ để em điện cho. Có gì gọi em nhé. Con thử điện cho ông Huy xem. Cháu thử điện cho anh Huy nhá. Alo. Anh ơi, anh Huy à? Anh đấy. Em Hoa, em Hoa người yêu của anh Tuấn đấy. Vâng, thế anh có biết anh Tuấn em có ở công trình không? Anh về rồi ạ? Thế đi từ qua này chưa về, anh là em lo quá. Vâng. Đêm qua anh đi đâu anh? Em không thấy anh ấy ở nhà, không thấy về. Vâng. Vâng, chào anh nhé. Ba ơi, thôi cháu đi tìm anh Tuấn, giờ cháu ở nhà nó sốt ruột lắm bạn. Giờ biết tìm nó ở đâu con? Dạ. Giờ biết tìm nó ở đâu giờ? Dạ, cháu đi hỏi thôi. Tôi còn đang bầu bí này, cháu cứ ở nhà, không đi tìm, cháu cứ ở nhà. Cháu cứ ở nhà, cháu lo lắm. Cứ ở nhà xong rồi xem bạn bè của nó đâu để điện xem nào nhá. Giờ điện các anh thì không biết, giờ không biết anh sợ anh sẽ ở đâu. Thế thì đi hai bác cháu cùng đi nhé. Thì đóng cửa xong hai bác cháu cùng đi. Xong chưa? Lúc đó mình đi lên trên gần chỗ công trình xem các thứ. Đi lên chỗ công trình là xong. Công trình.
Tại sao mình không nhớ gì hết thế này nhỉ? Mình là ai nhỉ?